Và người xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Chương trình do Đài Truyền Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện và phát sóng hàng tuần vào lúc 19 giờ 30 phút thứ 6 trên kênh HTV7. Và ngay bây giờ xin được giới thiệu hai vị giám khảo chính quen thuộc của chương trình. Xin được chào đón danh ca Ngọc Sơn và ca sĩ Võ Hạ Trâm. Hôm nay giám khảo của chúng ta đẹp quá, mặc đồ đúng là một cặp luôn. Cái này là mình chuẩn bị trước luôn nè, đúng không Trâm? Đúng rồi, giám khảo mà ngồi để đẹp đội hình thì mình phải mặc đồ giống màu nhau. Với cái màu hồng này rất là ngọt ngào thì hy vọng rằng ngày hôm nay chúng ta sẽ mang được đến những điều ngọt ngào cho những gia đình, những câu chuyện mà chúng ta chứng kiến nha. Xin mời hai giám khảo chính về vị trí của mình. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ và chào đón giám khảo khách mời, ca sĩ Chí Thiện. Dạ, em chào anh Đại Nghĩa. Chào em. Chào anh Ngọc Sơn, chào Trâm. Cũng một khoảng thời gian khá lâu rồi anh em mới có dịp gặp lại nhau trong một chương trình đúng không? Nhưng mà hôm nay khi gặp lại vẫn thấy tươi trẻ, vẫn thấy đẹp trai, vẫn thấy phong độ ngời ngời. Trong suốt thời gian vừa qua tình hình của em thế nào, mọi thứ ổn chứ? Rất là may mắn là em đều ổn cả. Trong cái thời gian dịch bệnh á, em cũng có cái kỷ niệm mà em muốn chia sẻ là ở cái khu phố của mình á, nó cũng có những cái hành động rất là tình cảm với nhau. Tức là giống như nhà nào mà bị F0 hay như thế nào đó thì sẽ nhắn tin vào cái group. Nhà thiếu cái gì thì giống như một cộng hành, một cộng xã hay những cục pin nhỏ thôi. Thì em thấy đó là một cái tình cảm rất là đáng quý. Và em thấy cái chương trình này nó cũng lan tỏa cái thông điệp đó, thông điệp giữa tình người với tình người, thì em rất thích chương trình này. Và ngày hôm nay rất vui khi chào đón Chí Thiện đến với chương trình. Mời em về vị trí giám khảo khách mời. Và thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng thi đầu tiên, vòng mang tên Ước Mơ. Câu chuyện đầu tiên là Nghĩa muốn giới thiệu với quý vị về một cô gái trẻ 21 tuổi, Hoàng Vi. Lẽ ra tương lai của em vẫn còn ở phía trước, còn rất là nhiều những dự định đang ấp ủ, ngỡ rằng một cánh cửa mới đang mở ra để cho em bước vào đời. Nhưng không, chính căn bệnh quá ác đã gần như đóng lại tất cả. Mời quý vị hãy đến với câu chuyện này. Em tên là Đỗ Hoàng Vi. Dạ, hiện tại là em đang mắc bệnh lupus bút ban đỏ, nó phá qua suy thượng mạng giai đoạn cuối. Em phát hiện bệnh sau khi em tốt nghiệp cấp 3. Hiện tại là em phải chạy thận một tuần 3 lần. Lúc đầu chạy thận là nó đi không được, mẹ phải đuổi. Nói chung là mẹ giờ đi nuôi với lại bà ngoại đi nuôi. Còn về sau thì đi được. Dạ, cái này là em chạy thận á, người ta đâm kim á. Đâm kim tuần 3 lần nên lỗ nhiều lắm. Còn cái chỗ này là cái chỗ em mổ cầu tay để chạy thận. Khi xuất viện về là nó qua bên gan, khâu gan nằm, khi về người phù lên tới 80 mấy ký. Bây giờ thì teo còn có 30 mấy ký. Cái lúc đó em tuyệt vọng đó. Em không dám nhìn mình trước gương nữa. Người ngộm thì to đùng, xong rồi tóc tai rụng hết sạch. Những cái gì mà Vi đang trải qua thì nó thật sự là nó rất là quá với một cô gái 21 tuổi như vậy. Thì em mới tìm đến chương trình Hát Mãi Ước Mơ thì có thể chia sẻ cái câu chuyện của mình. Em cũng buôn bán trên mạng xã hội để mình kiếm được thu nhập cho bản thân, không có dựa dẫm vào mẹ quá nhiều. Cũng cách đây cả 1 năm thì em có được một người nhà từ thiện, họ đăng em lên để xin mọi người quyên góp cho em. Sau quyên góp được mấy ngày á thì em bị mọi người nói là đi lên mạng xin tiền. Họ thấy bề ngoài của em là vẫn ăn mặc đẹp, vẫn đi chơi với bạn bè, vẫn đăng hình bình thường. Sau đó em cũng có khuyên Vi là em ơi, thay vì mình đăng những cái hình ảnh đó, sao mình không ít hình ảnh đẹp lại, vừa hình ảnh thôi. Thì em có gặp Vi, em nói chuyện lại với Vi thì Vi chỉ nói em một câu thôi là em biết là hiện tại là em không còn sống được bao lâu, cho nên là cuộc đời này bây giờ em phải tận hưởng
những cái đoạn đường này, và em muốn mọi người phải nhìn nhận em là lúc nào cũng đẹp, sạch sẽ. Mặc dù đó là đau khổ nhưng em vẫn sẽ chấp nhận và cố gắng tận hưởng những cái điều còn lại của cuộc sống này. Thì sau đó thì em bỏ luôn những cái thành kiến là Facebook phải này phải kia. Tại sao mà bạn bè mình cùng trang lứa với mình mà mình lại khổ như vậy, mình lại xui xẻo đến như vậy? Tết này nọ là người ta đi chơi, còn em cũng phải đi bệnh viện. Mùng 1 Tết không có biết mùng 1 hay mùng 2 gì, em cũng phải đi lên bệnh viện để đi lọc máu. Lúc đó em cảm thấy tủi thân lắm. Lúc đó nó đêm nằm cái bình thần, nó không bao giờ nằm ngủ được. Nó ngủ ngồi ngay cái ghế, như ngồi suốt. Ngủ ngồi với lại nằm ngửa, nằm xuống rồi nó thở không được. Nhiều lần em cũng nghĩ là thôi mình chết đi cho mẹ mình đỡ mệt. Tại vì em thấy mẹ em cực quá. Hai em nhỏ của em nhiều lúc em đi bệnh viện á, ở nhà em của em kêu chị Vi ơi, chị đừng chết nha. Có mấy lần em bị coi giật trên bệnh viện, em sợ lắm. Em sợ là mình chết đột ngột mà mình không có nói gì với mẹ hết. Ví dụ như mình mất tiền, mình kiếm được, còn bệnh là mình không gánh được, đau lắm. Ước mơ hiện tại của em là em muốn em có cơ hội được thay ghép thận để được sống tiếp. Hy vọng là sau chương trình thì bé Vi sẽ có nhiều cơ hội hơn để thay đổi số phận của mình, cũng như là tiếp tục ước mơ và hoài bão của một cô gái 21 tuổi. Và em sẽ hát cho ước mơ của bé Vi để em có thể có thêm nhiều sức mạnh chiến thắng căn bệnh này. Ngày em sinh ra ở nơi con phố không tên trên trần gian tôi, đời chưa nghe vui, từng đêm nghe tiếng gió reo trong lòng nao nao. Mẹ may cho chiếc áo xanh mong đời em thơm lành, ôi áo xanh như đời. Ngoan em tôi, mồ hôi hay nước mắt rơi của mẹ tôi rơi. Ngày sau ai hay đời em với chiếc áo xanh với nhiều yên vui. Cầu xin cho sớm mai kia cuộc đời em thơm lành như áo xanh hôm nào, như áo xanh hôm nào, như áo xanh hôm nào. Giữ chiếc áo ngày mai giờ sẽ phai màu, thế giới ơi hãy thêm màu xanh áo em. Xếp chiếc áo từng đêm em gối đầu, giữ mãi nhé áo xanh mẹ trao ước mơ. Ngày như thoi đưa rồi mai đây chiếc áo xanh em về nơi đâu. Đời đưa chân em còn không hơi chiếc áo xanh với mộng mơ xưa. Mẹ ơi xin giữ áo xanh bên mộng xưa thơm lành, ôi áo xanh như đời, như áo xanh hôm nào, ôi áo xanh như đời.
Thưa quý vị, chúng ta vừa nghe ca khúc Áo Xanh, một sáng tác của nhạc sĩ Tuấn Khanh với phần thể hiện của bạn Kim Thạch. Nghe cái ca khúc này mình có cảm giác nó vô cùng xúc động, bởi vì nó như là một cái lời động viên, một cái lời chia sẻ với những người có hoàn cảnh khó khăn. Một chiếc áo xanh, một tia hy vọng dành cho những người kém may mắn hơn chúng ta trong cuộc đời này. Và hôm nay em đang mang đến niềm hy vọng cho cô gái Hoàng Vi, là nhân vật chính trong câu chuyện mà em đã kể. Cảm ơn em rất là nhiều nhé Thạch. Dạ. Hồi nãy anh nghe trong cái clip em chia sẻ là lúc trước em cũng không có mấy thiện cảm với Hoàng Vi đúng không? Dạ đúng rồi. Dạ tại vì lúc trước á em bé Vi là một là bạn của bé em của em, cho nên là khi mà em tiếp xúc với Vi đầu tiên là thông qua cái Facebook trước, thì thật ra nhìn cái Facebook mình không có thiện cảm á, tại vì trong đầu em lúc nào cũng nghĩ là người bệnh thì lúc nào người ta cũng phải bù la bù lu cái kiểu vậy thì mình mới cảm giác là có thương cảm thiệt, nhưng mà không. Facebook của bé Vi á rất là sạch. Dạ, lúc nào hình tượng em cũng vậy, và nó giấu không có cho mọi người biết là nó đang bị bệnh như vậy. Dạ, là để bán hàng online. Rằng là mình bệnh nhưng mình vẫn phải chỉnh chu, sạch sẽ trong mắt mọi người. Thì mình nghe cái câu chuyện đó em rất là thương. Đúng thế em ạ. Không phải lúc nào chúng ta cũng đưa tất cả những cái gì mà nó đúng là của mình hiện tại lên cho tất cả mọi người thấy. Và đôi khi chúng ta chọn cho mình một cách sống, một cách trưng bày ra thế giới bên ngoài những cái điều tốt đẹp để mang đến những cái ý nghĩa, những cái nguồn năng lượng tích cực. Và đó là một trong những cách mà Hoàng Vi đã lựa chọn để thể hiện trên mạng xã hội của mình. Và ngày hôm nay thì anh thấy rằng Vi cũng đang có mặt tại đây. Xin mời Vi và cô lên sân khấu cùng với anh nha. Chào Vi, chào cô ạ. Nghẹn ngào khi mà một cô gái trẻ như vậy vẫn không thể nào tránh khỏi cái chữ trời kêu ai nấy dạ. Cái bệnh suy thận này, những cái số trước là mình đều thấy là những cái người cũng khá là lớn tuổi hoặc trung niên họ mới bị. Còn đây chỉ là một cô gái trẻ còn đang rất là xuân xanh, còn đang rất là nhiều tương lai phía trước. Mà bây giờ em phải mang cái căn bệnh này. Thì cho chị hỏi một tí xíu nha Vi, hiện tại sức khỏe em như thế nào? Em có cảm thấy nó đau nhức gì trong người không? Dạ có ạ. Giờ em đang bị tràn dịch màng phổi nên cơ thể xương bên hông của em đêm nào nó cũng đau hết. Em không có ngủ nằm được, nằm là em không thở được. Sao bi kịch quá. Ngoài lọc máu em còn phải chữa trị thêm một cách nào khác nữa không? Dạ thì có chọc màng phổi, nhưng mà em vừa chọc một bên rồi chắc không có được chọc nữa. Chọc màng phổi để lấy dịch ra hả? Dạ. Cái đó là cái di chứng của cái bệnh suy thận hay là sao? Dạ, bị suy thận mà mình uống nước, cái thời tiết mấy bữa là lạnh á, em không có thoát nước ra ngoài được nên nước nó cứ tích tụ vào phổi á. Tràn nhiều quá nó ép em không thở được. Bây giờ muốn mà chữa trị dứt điểm luôn là chỉ có thay thận thôi đúng không em? Dạ vâng. Và chi phí thay thận rồi cả mấy trăm triệu. Dạ. Hiện tại thì là mẹ làm kinh tế chính hả cô? Dạ mẹ là người làm kinh tế chính, làm công nhân ạ. Dạ. Vậy hàng ngày cái đồng lương mình nó có đủ trang trải cho cuộc sống không cô? Dạ đủ ạ, nhưng mà cái tiền thay thận thì không có khả năng. Thí dụ như cái ăn cái mặc hàng ngày thì lo được. 2 năm nay cháu bệnh là giống như là trong nhà có gì bán ấy. Bây giờ cái mong ước lớn nhất của chị là được thay thận cho bé đúng không? Dạ, để được giúp cho cháu nó đỡ đau đớn hơn. Nhiều đêm cháu ngủ không được, nó đau lắm. Nếu vậy như mỗi lần mình đi như vậy thì ở nhà là còn có một mình Vi với lại các em nhỏ thôi. Dạ. Là các chị em tự chăm lo cho nhau thôi, mà trong Dạ. khi chị lớn thì lại bệnh hoạn như thế này. Dạ. Dạ. Mình không còn ai phụ giúp cho mình về mặt kinh tế hay bất kỳ một cái việc gì khác. Dạ. Mà mình bình thường là mình bao lâu mình chạy thận một lần hả chị? Dạ, cách ngày thứ 2, 4, 6 ạ. 2, 4, 6 luôn. Dạ. Và một lần chi phí như vậy là bao nhiêu à? Dạ, nó tính hàng tháng. Tháng mình đóng 3 triệu mấy. Đó là sau này được còn triệu mấy là được hỗ trợ. Còn Hoàng Vi, anh thấy là em có bán hàng online trên mạng nữa. Vậy thì cái công việc đó bây giờ vẫn đang tiếp tục hay như thế nào? Và cái thu nhập từ cái công việc đó có được không em? Dạ
Dạ thì dạo này em bán hơi ế hơn hồi chưa bệnh em bán hàng được lắm. Từ khi bệnh hình như là em mất tương tác xong rồi bán không được, chỉ đủ tiền lặt vặt, tuần bán được có mấy bill à. Tại vì bán hàng online là phải cập nhật liên tục, check liên tục, nhưng mà sức khỏe của bé như thế thì bé không có đủ cái khả năng reply hết những cái tin nhắn. Đối với Vi thì bây giờ mình chỉ còn chờ vào bàn tay của nhiều người để giúp cho em có một cơ hội sống. Chị nghĩ là Vi cũng đã chuẩn bị tinh thần cho mình rồi, và chị thấy em rất là bình thản và em không có còn lo sợ gì nữa, đúng không? Thì chị chỉ muốn chia sẻ với Vi là mình chưa biết tương lai như thế nào, nhưng mà mỗi một ngày mình sống thật vui đi. Giống như bản thân chị cũng không biết ngày mai như thế nào. Mỗi ngày chị làm được một điều ý nghĩa, chị sống thật vui, thì đó là một ngày trọn vẹn nhất để mình không phải hối hận điều gì. Và em hãy nói lời yêu thương mẹ và các em nhiều hơn. Dạ. Để mình không phải hối tiếc. Và chị cầu mong là sau chương trình này em sẽ có được cơ hội sống, em sẽ được thay thận nha. Dạ em cảm ơn chị. Hãy cố gắng lên con, vững tâm trong cuộc sống. Hôm nay chú thương con lắm nha. Chú sẽ gửi cho ủng hộ con 10 triệu để con cố gắng vượt qua con nha. Con cảm ơn chú. Chị Trâm gửi tặng em 5 triệu. Dạ em cảm ơn chị. Anh Nghĩa cũng sẽ gửi tặng em 3 triệu nha. Dạ em cảm ơn anh Nghĩa. Ngồi đi. Cố gắng nha con, cố gắng nha, cố gắng nha. Là khi mà nghe cái hoàn cảnh của em á, và anh thấy được cái việc mà dù cho em có bệnh như thế nào đi chăng nữa thì em vẫn tiếp tục cố gắng và nỗ lực, thì đó là một cái điều mà anh rất là thích ở em. Và nhân đây thì anh cũng cảm ơn Thạch đã cho mọi người thấy được cái hoàn cảnh này, và anh cũng xin phép được gửi em 3 triệu nha. Dạ, cảm ơn anh. Rồi bây giờ thì cô có thể đưa bé Vi xuống dưới ngồi để tiếp tục theo dõi chương trình nha. Cảm ơn Thạch, ngày hôm nay đã kể cho chúng tôi nghe câu chuyện của cô gái Hoàng Vi để chúng ta có thể chia sẻ với nhau những yêu thương để giúp cho bạn ấy có thể vượt qua được những cái ngày tháng khó khăn này. Còn với Thạch trong ca khúc Áo Xanh vừa rồi thì các vị giám khảo nhận xét thế nào? Mời Chí Thiện. Đầu tiên thì Thiện rất bất ngờ với cái giọng hát của bạn, rất là nội lực. Cái sử dụng cái lần sau mà hát ngân vang này nọ đó, Thiện cảm thấy là bạn hát rất là hay. Giữ mãi nhé áo xanh mẹ trao ước mơ. Thiện rất là thích. Cảm ơn Chí Thiện nha. Còn với Võ Hà Trâm thì thế nào? Một cái phong cách rất là trẻ trung, một cái sức trẻ cho cái ca khúc Áo Xanh này. Đây là một bài mà Trâm rất là thích, và cũng như Thiện nói thì những cái đoạn ngân, nhất là những nốt cao của Thạch á, nó rất là đẹp. Nó tự nhiên mà mình cảm thấy hát cao mà rất là bình thản, không phải gồng gân gồng cốt cái gì hết á. Thì hãy phát huy và kiểm soát cái hơi thở mình tốt hơn để mình không có bị chông chênh trong cái giai điệu ha. Cảm ơn các vị giám khảo và chúc mừng Thạch với phần thể hiện đầu tiên cũng khá là thành công. Rồi mời em vào trong chuẩn bị cho vòng thi tiếp theo. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ đến với câu chuyện thứ hai, câu chuyện về một người mẹ đến đây hát thay cho ước mơ của con trai mình. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Tên đầy đủ của cô là Hà Thị Bích Lan. Cô chú ở nhà là vừa bán thuốc với cả lại cô đi vào trong dân tiêm gia súc gia cầm cho dân. Sau đó phải 2 năm sau cô mới sinh em. Bởi vì cô có bệnh từ nhỏ. Và cái chuyện để mà sinh con với cô là rất vất vả. Tất cả mọi thứ đối với cô thì không dám so với ngoài xã hội. Nhưng trong lòng mỗi người mẹ thì các con luôn là những cái thiên thần nhỏ của mình. Em sinh 20 tháng 8 năm 1995. Thi xong tốt nghiệp là bạn ấy thi Đại học Ngoại thương, trường Đại học FPT và Đại học Bách Khoa. Thì bạn ấy đỗ cả 3 trường. Bạn ấy hiền mà lễ phép. Giỏi, cô không dám nói là giỏi quá, nhưng mà với cô như thế là đủ rồi.
những lần mà bạn ấy đi đâu ở xa là bạn ấy không có dám nói, vì nói là sợ cô phải suy nghĩ. Hôm thứ tư đấy là bạn ấy đi, thì đến chủ nhật bạn ấy về. Cô hoàn toàn không biết, và cô đi làm trên công ty, hôm đấy cũng là chủ nhật thì bọn cô tăng ca. Chỉ nói là Hiếu bị tai nạn. Nhưng trong đầu cô chỉ nghĩ là bạn ấy ngã hoặc là gãy chân gãy tay gì đó. Cô vẫn nghĩ là người ta đang cấp cứu con mình, chứ cô không dám nghĩ đến cái chuyện là em nó lại bị tai nạn nặng như vậy. Sau khi thực hiện chương trình Đông Yêu Thương Cùng Em Đến Trường từ đầu Hà Giang về Hà Nội, thì trên đường thì không may thì Hiếu bị trượt khỏi đường và ngã ra và bị chiếc xe tải ở ngược chiều đi tới và tông vào, và Hiếu đã không qua khỏi. Bọn em cảm thấy là kiểu có lỗi ấy. Thì vì cùng nhau đi, cùng nhau về, nhưng mà đến cuối chặng đường thì lại mất đi một thành viên. Như bản thân em thì em là một người trưởng nhóm, thì em có lỗi với lại toàn bộ thành viên khi đưa các bạn đi mà không đưa các bạn về được đến nơi đến chốn. Có lỗi với lại gia đình của Hiếu, vì dù không phải là trực tiếp nhưng mà cũng đã gây ra cái sự tổn thất đối với lại gia đình của Hiếu ạ. Cô thấy cái băng ca đấy ra ấy, cô không chịu nổi, cô muốn phát điên. Thật sự là lúc đấy cảm giác như mình vỡ tung, mình không còn gì nữa. Cô cảm giác như là mọi thứ nó đổ sập lên đầu mình, không chịu đựng được. Nhóm Đông Ấm Đan Yêu Thương của chúng em thì đã được thành lập được 9 năm, từ năm 2013. Cái mục tiêu chính của nhóm Đông Ấm đó là chúng em kết nối mọi người cùng đan ra những chiếc khăn len để gửi cái sự ấm áp của đồng bào miền xuôi đến với lại các em nhỏ ở đồng bào vùng cao trong những cái ngày đông giá rét. Ở đây mình không gió bão mấy khi, đôi khi mình cũng rất khổ. Thì những cái bạn nhỏ ở vùng cao ấy thì khổ rất là nhiều. Cái sức khỏe của cô còn có thể thì cô có thể là cô tham gia cái chương trình này để cô giúp những cái mảnh đời nó không được may mắn lắm. Cô muốn làm tiếp cái phần mà cái ý nguyện của bạn Hiếu ấy. Bạn ấy đã từng chia sẻ với cô và nói với cô. Mẹ an tâm, con sẽ cố gắng thay phần của anh trai chăm sóc bố mẹ. Hát vui nào hóa kiếp thân tôi để một mai vươn hình hai lên dày. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếm dòng chơi. Hát vui nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng đồng nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên vai rụng đầy.
trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bùi ngùi từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cụm rừng nào lá sắc xơ cây từ vực sâu nghe lời mời đã dày. Ôi cát bụi phần này biết mừng nào không hay. Kiếp thân tôi để một mãi vươn hình hài lớn dày. Ôi cát bụi tuyệt vời mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mãi tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài có nhịp không nguôi. Như câu chuyện mà chị chia sẻ thì chị vốn sức khỏe không tốt, rất khó khăn để có được 2 người con trai. Và cậu con trai lớn học hành đỗ đạt, thành tài, ra trường, nhưng không may là bị một cái tai nạn đã không còn nữa. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài tiếng đâu nào. Và hôm nay chị đến đây chị hát để mong muốn thay cho ước mơ của con trai mình là tiếp tục đóng góp những cái phần nào đó cho những hoàn cảnh khác cũng khó khăn. Giống như là trong cái nhóm câu lạc bộ Đông Yêu Thương mà con trai của chị đã từng tham gia, có phải vậy không ạ? Dạ. Và với cảm giác, cái cảm xúc của một người mẹ thì chắc có lẽ Võ Hạ Trâm là người hiểu rõ hơn ai hết. Mời Trâm. Chị chia sẻ là chị thấy cái băng ca thì chị muốn hóa điên. Em rất là hiểu. Cô thấy cái băng ca đấy là cô không chịu nổi, cô muốn hóa điên. Thật sự là lúc đấy cảm giác như mình vỡ tung, mình không còn gì nữa. Đứa con bé bỏng mình nuôi tới lớn, nó ăn học thành tài, một ngày nó không còn bên mình nữa. Nó một điều không dễ dàng chấp nhận một tí nào. Mà em lại đang đi làm một công tác thiện nguyện nữa, em đang cho đi những cái điều tốt đẹp nữa, nhưng kết quả em nhận lại. Và cái người đau khổ nhất chính là người mẹ thôi. Em rất là chia sẻ với chị. Và khi mà chị ra chị hát cái bài Cát Bụi này á, khi mà chị hát á, em phải kìm lại. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bùi ngùi từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cụm rừng nào lá. Tại vì em cảm thấy em đau cùng cái nỗi đau của chị, đau cùng cái nỗi đau của một người mẹ đã mất con. Thì thôi thì câu chuyện nó đã qua rồi, em nó cũng không còn nữa, nhưng mà cái nụ cười của em vẫn còn, cái hình ảnh đẹp của em vẫn còn. Và em nghĩ là chị Lan phải tự hào rất nhiều với cậu con trai của mình. Tại vì bản thân em đã cho đi rất nhiều rồi, thì em chắc chắn là em ở một nơi nào đó, một nơi tốt đẹp nào đó cũng sẽ mãn nguyện với những cái điều ý nghĩa mà em đã làm. Và em sẽ còn vui hơn nữa khi mà mẹ em lại tiếp tục cái hành trình đó của em, mang đi, cho đi những điều tốt đẹp. Và cảm ơn chị Lan đã đến, đã mang đến câu chuyện của mình
để tiếp lửa cho những người mẹ không may mắn mất đi những đứa con thơ của mình, vẫn tiếp tục nghị lực để sống tốt, sống thay cho ước mơ của con. Sẽ có những người người ta đặt câu hỏi như thế này: tại sao những người tốt lại không may mắn? Để cho tất cả những người còn lại họ phải đau khổ, sẽ có rất là nhiều người đặt câu hỏi như vậy. Nhưng làm sao chúng ta có thể trả lời được đây? Chúng ta chỉ có thể nói đó là do số phận, do thiên mệnh. Đó là một cách để chúng ta tự an ủi và lý giải những cái điều đang diễn ra mà chúng ta thấy nó có vẻ rất là bất công trong cái cuộc đời này. Nhưng mà tất cả những cái điều đó nó sẽ không làm cho những người như con trai của chị đây chùn bước. Em tin chắc rằng nếu như mà bạn ấy vẫn còn, mà đó chỉ là một cái tai nạn làm bạn ấy bị chấn thương, thì bạn ấy vẫn sẽ tiếp tục cái công việc mà bạn ấy đang làm, chứ bạn ấy không có bỏ dở đâu. Bởi vì đôi khi có những người họ xem đó như là sứ mệnh của cuộc đời mình, và dù cho cái điều gì xảy ra trừ khi đó là cái chết thì họ mới ngừng lại. Và ở đây hình như có bạn Thắm là cái người bạn cùng trong chuyến đi đó với con trai của chị, đúng không ạ? Mời Thắm lên đây nhé. Chào Thắm, Thắm giới thiệu về mình đi nè. Em xin chào ban giám khảo và xin chào anh Trạch nhé. Em tên là Thắm và là người đồng hành cùng anh Hiếu trong chuyến đi ạ, và người ngồi sau anh Hiếu ạ. Ngồi sau trên chiếc xe đó luôn. Dạ, em có thể kể rõ hơn. Trong chuyến đi thì bọn em có về đến Tuyên Quang ạ, và trong đoàn thì anh Hiếu đi với em ạ, đi với tốc độ rất là bình thường, nhưng mà không may là va chạm phải một chiếc ô tô, và em là người bật vào trong lề đường, còn anh Hiếu là bị ngã vào xa đường ạ. Thì ô tô có đi qua và chém lên đầu anh Hiếu á. hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt người, tiếng đồng nhàng có nhịp không nguôi. Thế nên là em cố gắng từng ngày để vượt qua nó, chống chọi nó và chống chọi cái hoàn cảnh mà mình phải chấp nhận đấy. Mình có thể làm cho một người sống cái toại nguyện nó rất bình thường, nhưng với một người đã khuất, nó không thể nào là lúc nào mình cũng làm được, và đặc biệt là một người mẹ như em. Em cố gắng để làm để mình không còn để cho con phải lỡ một lời hứa, không muốn tí nào cả. Thôi mình hãy xem nó như là một cái định mệnh xảy ra, và em nghĩ là những cái ký ức không có mấy vui vẻ đó mình hãy xếp lại ở một cái ngăn nào đó trong tim, và hãy để cho hình ảnh của Hiếu như là cái hình ảnh mà mình đã thấy, một chàng trai đeo mắt kính rất là thư sinh, cười rất là đẹp. Và cảm ơn chị Lan rất là nhiều, em thật sự là thương chị vô cùng. Cảm ơn sự mạnh mẽ của chị, và em xin gửi chị 5 triệu. Cái chi phí này thì em mong chị Lan sắp xếp để một phần gửi lên cho các bé vùng cao. Hãy cố gắng lên nha. Nhìn Lan một người mẹ thương vô cùng, anh cũng rất là đồng cảm. Xin chia buồn cùng gia đình. Anh cũng đóng góp 5 triệu. Hãy cố gắng lên nha. Cố gắng lên nha. Bắc Giang hả? Em ôm chị một cái. Dạ, còn riêng phần của em xin được gửi chị 3 triệu đồng nha. Em xin phép được ôm chị một cái. Dạ. Chị cố lên nha, chị nhiều sức khỏe nha. Dạ, cảm ơn Chí Thiện, cảm ơn anh Ngọc Sơn và Võ Hà Trâm, cảm ơn Thắm.
Chắc có lẽ là với cái phần trình diễn của chị vừa rồi thì có lẽ chúng ta cũng sẽ không có những cái lời mà góp ý về cái việc là chị phải hát như thế nào. Có đúng vậy không cái vị giám khảo? Cảm xúc của chị là đánh bật em hết rồi, đánh tan hết tất cả mọi thứ. Tại vì thật ra hát nó cũng là vậy, cũng là cảm xúc giữa con người với con người. Khi mà chị cất tiếng hát lên là chị đánh thẳng vào trái tim em rồi. Lúc đó tất cả những gì xung quanh em bỏ hết. Em chỉ cảm nhận được cái tình cảm của người mẹ đối với người con thôi. Cảm ơn chị Thiện. Còn với Trâm thì sao? Mọi thứ cảm xúc dẫn dắt hết. Và em hy vọng là chị Lan bình tĩnh hơn cho những vòng sau. Dạ, cảm ơn chị nha. Và bây giờ em sẽ mời chị vào trong nghỉ ngơi để chuẩn bị cho vòng sau. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với câu chuyện của một người phụ nữ yên bề gia thất, nhưng chị không có một ngày nào ngơi nghỉ để có thể sống riêng cho bản thân hoặc là cho gia đình nhỏ của mình, mà chị vẫn phải luôn tiếp tục yêu thương và chăm lo cho những thành viên trong đại gia đình của chị. Đó là những người anh, những người chị vốn dĩ không may mắn. Chúng ta hãy cùng đến với câu chuyện này nhé. Tôi tên Nguyễn Thị Phương Lan, sinh năm 1970, buôn bán ở chợ Phú Nhuận. Những ngày không đi bán thì tôi ở nhà bóc hành tỏi với làm củ tỏi bán Tết, kiếm thêm được 30-40 ngàn. Gia đình tôi có 5 người, rồi có 2 người em bị tâm thần, một người anh và một người em. Bác sĩ nói em gái này thì bị loạn thần. Gì vậy? Gì vậy? Ông này thì bác sĩ nói là bị rối loạn thần kinh. Cái gì mà đắt được tiền gì? Có tiền gì? Quay cái gì? Thì sáng mình đi bán rồi đó là trưa nghỉ ngơi rồi rảnh rỗi nấu ăn là mang qua. Ăn uống thì cứ để đồ ăn đó là tự động múc lên ăn, đó giờ nào ăn giờ đó. Tới đêm cũng còn ăn, đang ngủ bật dậy ăn. Ấy hết rồi, trời ơi đắt. Đắt cái gì vậy? Là cho ăn uống rồi cho uống thuốc sáng, uống thuốc tối. Uống rồi có khi phải lên cơn mới chửi. Bà chửi tùm lum hết á. Cái gì vậy ô? Sao xuống nó quậy vậy giờ? Cái gì vậy? Cái gì vậy? Cái gì vậy? Tôi thì tôi nghĩ rằng bây giờ với một cô em á, đã có gia đình riêng, vừa lo mưu sinh, vừa lo cho gia đình mình, mà lại cứ hàng ngày lại phải lui tới, vẫn đi về để chăm sóc anh em ruột thịt của mình trong gia đình bị bệnh như vậy. Nếu như tôi thì chắc tôi cũng khó thực hiện được như vậy. Cái gì vậy? Là mỗi tháng tôi mua thuốc cho 2 em là hết 2 triệu. Bác sĩ dặn giờ là phải uống thuốc đều, phải có thuốc chứ không có thuốc là lên cơn dữ lắm. Lúc 2 người lên cơn á là bà Mai này nè đánh ông Huy. Ông Huy sững cô cũng chửi lại. Quên uống thuốc hay là bỏ thuốc, vứt thuốc đi á, mình đợi sơ ý á, mà vứt thuốc đi á là chửi tùm lum hết á, chửi hết người này người kia. Mai ơi. Mong ước của tôi á, có món tiền là để mua thuốc hàng tháng cho 2 em, với lại chăm sóc cho em ăn uống đầy đủ. Tôi sẽ hát cho gia đình cô Phương Lan để cô thêm động lực và chi phí lo cho người thân. Tôi đi giữa hoàng hôn khi ánh chiều buông, khi nắng còn ương, một mình tôi ngắm cánh chim vươn hoài mà lòng mình thấy u hoài. Tôi thương những ngày qua trên bến Hoàng Hoa,
hay những đường xa. Thường thường hai đứa dắt nhau tươi cười, mắt say sưa thắm mộng đời. Dù cho mưa gió bên mái tranh nghèo, dù cho nắng, dù cho sương khói mịt mờ, niềm thương yêu hằng xin mãi mãi không hề phai. Nhớ nhau, nhớ đêm nào trên bến tìm sao, hai đứa nhìn nhau không nói một câu, như thầm mơ ước mơ dạt dào, như thầm hẹn nhau mùa sau. Tôi vẫn đi giữa hoàng hôn, tôi vẫn đi giữa hoàng hôn, tôi vẫn đi lòng thương nhớ. Thưa quý vị, chúng ta vừa nghe một sáng tác của nhạc sĩ Văn Phụng, Tôi đi giữa hoàng hôn, với tiếng hát của bác Phan Văn Cẩn. Dạ con chào bác ạ. Dạ bác năm nay là bao nhiêu tuổi rồi thưa bác? Thưa quý vị giám khảo, thưa đại nghĩa, tôi sinh năm 1951, năm nay là 71 tuổi Tây. Wow, 71 tuổi mà bác vẫn còn khỏe quá. Dạ con chào bác ạ. Cho con hỏi hồi nãy bác xuống đây bác nhìn ai bác cười dữ vậy bác? Mưa gió bên mái tranh nghèo. Bác gái. Dạ thưa, tôi ở nhà tôi thường trêu, tôi hay nói là mẹ bề trên của tôi. Tức là sếp bà. Và hôm nay là có cả chị Lan đến với chương trình của mình nữa phải không ạ? Dạ vâng. Dạ xin được phép em mời chị Lan lên sân khấu ạ. Em xin chào khán giả và chào Nghĩa. Dạ chào chị ạ. Gia đình mình là được bao nhiêu cháu chị ha? Gia đình riêng em thì 2, còn gia đình má thì 6, má chết rồi. Dạ. Vậy là hai người anh với người chị trong video clip là hai người trong gia đình đang có vấn đề về mặt tâm thần phải không chị? Chắc cái gì vậy? Cái gì vậy? Dạ, tâm thần. Còn những người khác là bình thường hả chị? Có ông anh kia cũng vậy, ông anh lớn cũng hơi hơi thôi. À, nhẹ hơn. Nhẹ anh tí. Dạ. Hàng ngày chị làm công việc lục tỏi. Vậy thì thu nhập của mình hàng ngày là bao nhiêu chị? Mấy chục rồi thêm mà cơ. Còn em buôn bán chợ này chợ kia vậy đó. Bán quần áo, giày dép, ế, dịch rồi ế lắm. Dạ, em hiểu. Vai gánh nặng như vậy nhưng nói chuyện rất là lạc quan. Ngọc xin gửi đến gia đình món quà nhỏ nhỏ là 5 triệu nha. Dạ cảm ơn chị Lan ơi, không biết là những anh chị khác mà những anh chị mà bình thường của mình á có phụ tiền để phụ cho những người khác? Dạ không, mấy người đó không đủ ăn á. Dạ. Vậy thì em thắc mắc là với cái số tiền mà mình mà buôn bán hàng ngày như vậy, vừa lo cho gia đình nè, rồi vừa mua thuốc cho anh và em của chị nữa thì làm sao mà đủ? Dạ không có con lớn rồi nó phụ thêm, có một con nữa là cũng đỡ. Dạ. Cho em hỏi là mình uống thuốc như vậy á thì cái bệnh tình á nó có càng ngày càng thuyên giảm không chị? Mới đầu thì thuyên giảm á, về sau không chịu uống thuốc, thế là phải giã thuốc ra ngâm 4-5 tiếng á. Rồi cái là cho vô nước ngọt. Xong rồi bắt đầu uống, có khi uống cho có một tí, uống nửa đổ nửa. Không có đủ liều á, nhiều khi có chửi tùm lum. Con má, gì vậy chúng mày, cái gì vậy, cái gì vậy?
Chị, mình có nghĩ đến cái việc là mình đưa anh chị vào trong bệnh viện để mà Có. điều trị không ạ? Dạ có. Tại vì em thấy là hiện nay là mình vẫn để anh chị ở nhà. Dạ. Mà với cái điều Thương, kiện hiện nay của mình á, thì để ở nhà, thứ nhất là chị cũng sẽ không trông chừng được hai anh chị ấy. Khi chị đi làm thì hai anh chị ấy ở nhà sẽ không biết là có chuyện gì xảy ra. Ở trong cái chỗ mà điều trị thì có 24/24, lúc nào cũng có người chăm sóc hết. Và chị cũng phải đi làm nữa. Dạ Và không. hàng xóm thì cũng có. Anh biết sao không? Vô Dạ. đó tới 10 mấy triệu lận anh. Dạ. 12 triệu một tháng là một người á. Dạ. Như vậy hiện nay khi mình để hai anh chị ở nhà như vậy á, thì tiền thuốc men một tháng là khoảng bao nhiêu tiền cho cả hai ạ? 2 triệu. 2 triệu. 2 triệu là cho cả hai người luôn phải không ạ? Dạ, Dạ, thì đó là cái số tiền mình thấy cái sự chênh lệch khi mình tự điều trị ở nhà với là khi mình đưa vào viện. Nhưng mà thật ra vì hoàn cảnh mình cũng không Dạ. cho phép nữa. Dạ. Thì 12 triệu cho một người Dạ. một tháng là điều không đơn giản. Hai người là 24 triệu. Dạ em hiểu rồi ạ. Em phụ chị 3 triệu tiền thuốc nha. Dạ cảm ơn chị. Dạ. Em cũng xin phép phụ chị 3 triệu tiền thuốc luôn này. Cảm ơn anh. Dạ em cũng sẽ như vậy. Em gửi chị 3 triệu tiền thuốc luôn chị Dạ nha. cảm ơn anh nhiều. Dạ. Cảm ơn giám khảo nhiều. Rồi, dạ. Cố gắng lên nha chị. Dạ. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo ạ. Dạ, và em mời chị Lan về chỗ của mình để có thể theo dõi tiếp chương trình chị nhé. Vậy Thiện thấy sao Thiện? Dạ em thấy là vừa ra là em thấy đầu tiên là cái phong thái trước nè. Thì mà khi mà nhìn mà hát cái một người mà hát rất là tự tin. Niềm thương yêu hằng xin mãi mãi không hề phai. Rồi sau đó thêm nữa một cái tình cảm mà bác nhìn qua bác gái một cái là tôi hát cho em nghe nè. Trời ơi cái cảnh đó rất là dễ thương. Hai đứa nhìn nhau không nói một câu như thầm mơ ước. Và giống như anh Ngọc Sơn nhìn qua, bác phong độ quá, bác dễ thương quá thì em cũng cảm thấy như vậy. Và một bài trình diễn rất là hay, rất là dễ thương và cảm ơn bác ạ. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo và con chúc mừng bác với phần thể hiện vừa rồi. Con mời bác vào tâm nghỉ ngơi nha. Dạ. Và bây giờ xin mời tất cả quý vị chúng ta hãy cùng đến với câu chuyện cuối cùng của ngày hôm nay. Mình tên là Đinh Trọng Hiền và năm nay mình 30 tuổi. Mình đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ thì tôi muốn kể cho mọi người nghe một câu chuyện về một nhân vật rất là đặc biệt mà theo tôi đó là một cái anh hùng giữa đời thường. Chú tên là Phạm Bình Trung, năm nay chú 61 tuổi. Duyên mai duyên cớ, chú trên đường chú đi đạp xích lô, thấy anh đó anh chụp hình, anh bị tai nạn giao thông, máu me tùm lum hết. Chú đậu xe xích lô chú ẵm người ta lên, vô quần một xung la này nặng mà chuyển qua chỗ đấy, thì chú cũng phải đi theo, tại vì chú là người phát hiện ra vụ tai nạn. Bởi vì anh này cần nhiều máu, 2 đơn vị máu mới cứu anh này được, và anh đừng mất máu nhiều quá nữa. Nếu anh có sức khỏe thì anh có thể cho người này 1-2 đơn vị máu để cứu sống người này. Thôi sẵn sàng gì bác sĩ ơi, tôi sẵn sàng. Rồi chú vô bác sĩ được cái này, anh cho được 2 đơn vị. Nghe nói đơn được, người ta là người dân, mà khi nghe nói chú cho được máu cứu được người ta, chú rơi nước mắt. Tiền bạc không quan trọng, mà cái mạng người. Khi cho được 2 đơn vị máu, chú bước ra, chú phấn khởi lắm. Chú vui lắm, chú chơi hỏi, đi về nói bà ơi, hồi nãy tôi đi đường đạp xe lô, tôi cứu được một mạng người. Người đó sống, tự nhiên cái tâm chú thấy trời vui quá. Vậy được rồi, chú sẽ đi hiến máu tiếp, ai cần máu chú đi hiến máu tiếp, tặng cứu người. 1 giọt máu chú đi 1 mạng người ở đời. 1 năm là 4 lần chú đi đủ. Cột mốc của chú là 88 lần, nhưng mà cột mốc đó là cột mốc của trung tâm thành phố xác nhận với mình. Còn nếu chú đi ở ngoài á thì nhiều lắm. Chú vô những cái bệnh viện, chú vô hỏi những người nghèo, chú thấy tôi ngồi sách bịch, tôi ngồi ơi chờ gì vậy chị? Tôi chờ máu mà không có tiền. Trời ơi, thôi bây giờ gia đình máu gì? Máu B. Tôi máu B đó, thôi chị yên tâm đi, để tôi vô bác sĩ tôi cho máu. Mà bữa nào mà vô bác sĩ nói trời anh hôm nay anh cho không được đâu, tại vì anh mới là chắc anh thức khuya quá này, sức khỏe quá đâu. Chú bước ra chú buồn liền. Hiện tại chú đang có bệnh là huyết áp, rối loạn tiền đình, suy tim. Cách đây là 2 năm chú có bị qua tai biến. Chỉ 1 tuần sau khi mà chú vừa khỏi mà chú vừa đi được đó, chú đâu dám nói với Thiếm đâu. Tới ngày vợ cái thẻ hiến máu là tới ngày hiến máu rồi.
Mà Đức bệnh là đứng dậy mà còn đi còn cầm cái cây chống đi đó. Chú trốn thêm, chú ra ngoài chú đón xe buýt, chú lên trung tâm, chú hiến máu. Cho đến khi về con phát hiện ra, con cũng nói ảnh thôi đừng có đi nữa đi, có gì 1-2 năm sau anh hãy đi. Anh nói tôi khỏe không có gì hết. Tôi nôn đau lắm, tới ngày tôi không đi được là tôi buồn lắm, tôi phải đi, bắt buộc tôi phải đi. Từ đó rồi thôi bây giờ không có cản ảnh nữa. Bản thân chú không nghĩ đến để cho người lạ trợ như mình. Tại vì mình đã làm từ thiện, mình đã làm ơn, mình để được mang ơn thì là vô nghĩa. Bây giờ lo nhất cái tâm sự của chú là lo nhất vợ chú đương bệnh hoạn mà giờ chưa được mua được cái bảo hiểm. Hồi đó mua được, bây giờ cái năng cái tiền làm không ra. Hai chồng mỗi lần mua là phải 1 triệu mấy, gần 2 triệu bạc. Như cái máy để mà trợ thở cho cô đó. Tại vì bây giờ người ta cho mượn, cái đồ người ta cho mượn mà kia là cần lấy lợi, khi mà cô mệt ở nhà không có. Chú đi làm mà chú nghĩ cô ở nhà, chú ngồi trên không biết. Cô nhiều khi lên là bệnh bất tử lắm, cái bệnh xiển mà, muốn mệt là mệt. Nhiều khi chú điện chật chảnh gọi lên cái gọi đưa hình lên đưa ngồi, chụp cái ống thở ra, chú thấy chú lắc đầu luôn mà về đâu được. Chú ngồi chú rớt nước mắt luôn. Làm sao về được cuộc sống? Mình bỏ về đâu được, tại trách nhiệm mình là bảo vệ cũng khó khăn lắm. Từ hồi cô bệnh đến giờ là chú không có để cho cô thiếu thuốc ngày nào luôn. Lúc nào cũng có thuốc hết. Tuy là sống với nhau thời gian dài như vậy không có con á, nhưng mà cũng không có gì gọi là buồn. Cũng do có cái số mình thôi. Có nhiều khi ăn một bữa mì chia làm đôi. Hai vợ chồng vẫn vui. Lúc cháy gió chở trời. Tôi nào tôi bệnh thì bà lo giùm tôi. Bà bệnh tôi lo cho bà. Như vậy đó. Tôi nói bà ơi không sao đâu. Sống trên đời này, xã hội này còn nhiều cái vòng tay lắm. Lỡ tôi bà có chết không ai bỏ đâu. Người ta cũng lo cho mình đàng hoàng. Ta cũng đem mình đi theo cũng đàng hoàng. Đừng buồn số phận. Thông qua câu chuyện của chú Trung thì mình muốn chia sẻ với mọi người về những cái năng lượng tích cực trong công việc giúp đời giúp người, và từ đó mọi người có thể thấy được rằng ở trong xã hội ngày nay thì vẫn đâu đó vẫn còn có những cái tình thương mà xuất phát từ trái tim mình thật sự. Và tôi sẽ hát cho ước mơ của chú Phạm Huỳnh Trung. Khi tôi khóc là ngày tôi bước đến cuộc đời, niềm hân hoan với bao tiếng cười. Khi tôi vui là ngày tôi đã lớn khôn rồi, và mọi người vẫn ở bên tôi. Ngày mai bao nhiêu sóng gió, buồn phiền âu lo, ai biết mai đây còn bao điều gian khó. Chỉ mong sao ngày hôm nay được sống nơi đây, hạnh phúc cùng bao người đang ở bên tôi. Và tôi vững bước đoạn đường dài phía trước, dù ngày mai trong gai nào ai biết được. Buồn vui nước mắt nụ cười, cuộc đời vẫn không ngừng trôi. Chọn những niềm vui để không phải tiếc nuối. Hạnh phúc một đời chỉ trong tầm tay thôi. Chọn một niềm vui tối với bao tiếng cười. Giờ đây tôi có mỗi người, nụ cười mãi luôn trên bờ môi, thắp sáng lên những hy vọng về một ngày mới. Và tôi vững bước đoạn đường dài phía trước, dù ngày mai trong gai nào ai biết được. Buồn vui nước mắt nụ cười, cuộc đời vẫn không ngừng trôi. Chọn những niềm vui để không phải tiếc nuối. Hạnh phúc một đời chỉ trong tầm tay thôi. Chọn một niềm vui tối với bao tiếng cười. Giờ đây tôi có mỗi người, nụ cười mãi luôn trên bờ môi, thắp sáng lên những hy vọng. Và tôi vững bước
đoạn đường dài phía trước. Dù ngày mai trông gai nào ai biết được, buồn vui nước mắt nụ cười, nụ đời vẫn không ngừng trôi. Chọn những niềm vui để không phải tiếc nuối, hạnh phúc một đời chỉ trong tầm tay thôi. Chọn một niềm vui tối với bao tiếng cười. Giờ đây tôi có mỗi người, nụ cười mãi luôn trên bờ môi, thắp sáng lên những hy vọng về một ngày mới. Thắp sáng lên những hy vọng về một ngày mới. Chúng ta vừa nghe ca khúc Nụ cười còn mãi với tiếng hát của Trọng Hiền. Chào em. Em quen biết với gia đình của chú Huỳnh Trung như thế nào? Dạ thì đầu tiên là em cũng hay sử dụng mạng xã hội, thì em có thấy một cái clip của chú Huỳnh Trung ở trên Facebook, và em rất là ấn tượng với con số là 86, tại vì chú hiến máu tới 86 lần lận. Và em đến tìm hiểu và cũng đến gặp để mình giúp đỡ. Thì được biết là cái thời điểm mà em gặp chú là chú đã hiến máu tới 88 lần rồi. 88 lần rồi. Và không biết đến ngày hôm nay thì con số đó nó còn tăng lên hay không. Và con xin mời chú Huỳnh Trung lên sân khấu cùng với con ạ. Dạ, xin chào ban giám khảo, xin chào mọi người. Mình bắt đầu làm công việc này từ năm nào chú còn nhớ không ạ? Năm 1998. Wow, hay quá. Mỗi người sẽ có một cái cách làm từ thiện khác nhau. Chú có thể là chú không có tiền bạc để chú cho người khác, nhưng mà chú dùng chính những cái thứ quý giá nhất của chúng ta, đó chính là những giọt máu, và chúng ta trao đi để giúp đỡ cho những người đang cần thiết. Như chú nói, một giọt máu cho đi một cuộc đời ở lại. Cái điều này có nghĩa là sẽ đánh động vào cái suy nghĩ của rất là nhiều người khi xem chương trình của chúng ta, khi mà họ cũng muốn làm một điều gì đó để giúp đỡ cho những người xung quanh. Tại vì mình cho đi là những cái gì cho đi sẽ là còn mãi. Con đầu thập niên 2000 á thì con cũng đi hiến máu nhân đạo nhiều lần. Mỗi lần hiến thì mẹ sợ lắm. Con hiến không nhiều như chú, nhưng mà vấn đề là Ngọc Sơn có nói trên truyền hình luôn là quyết định hiến xác của Ngọc Sơn cũng không thay đổi. Con ngưỡng mộ chú lắm, con coi chú như ba của con. Chú rất phong độ và rất là đẹp. Con gửi cho cô chú 5 triệu nha. Dạ, cảm ơn. Dạ, cũng trên đây cũng nói là ý nguyện của tôi cũng như là chú bà Ngọc Sơn. Tôi cũng đăng ký hiến xác rồi. Tại vì máu mình đã cho được thì cái xác mình để làm cái gì? Để cho con cháu lấy cái đó thực nghiệm để cứu đời cứu nhiều. Quá tuyệt vời luôn. Và con cũng nghĩ là ngày hôm nay với cái câu chuyện của chú á, thì sẽ lan tỏa tích cực đến tất cả mọi người. Vì cái con biết được rằng là cái quỹ máu của mình nó cũng ít lắm, cho nên khi mà chú mà hiến máu nhiều như vậy thì con nghĩ là tất cả mọi người cũng sẽ noi gương chú và sẽ cố gắng một giọt máu của chú có thể cứu để một mạng người ở lại. Dạ. Vậy con muốn hỏi chú là chú còn cái ước mơ gì, còn cái điều gì mà chú đang muốn thực hiện cho mình hoặc là cho gia đình, giống như là cho cô ở nhà không ạ? Bây giờ nói thật, đã đi ra làm từ thiện, đã cái tâm là vậy rồi, không nghĩ gì vụ lợi về bản thân. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì cái ước mơ đó, thì bà xã thì có bệnh xỉn kinh niên. Hiện tại bây giờ đó hai vợ chồng không có tiền để mà mua được 2 cái bảo hiểm. Tại vì đợt dịch vừa rồi thì cái công việc làm bảo vệ nó bấp bênh lắm. Tiền nhà mướn á, thì hết 2,3 triệu một tháng. Rồi bây giờ vợ bệnh xỉn 5 triệu trận nữa thôi, không có bảo hiểm. Mỗi lần mua thuốc phải đi mượn tiền, mua thuốc về cho vợ xong chạy đi làm. Ngồi làm ở nhà vợ thở, chụp cái đầu vô thở cho mũi. Thấy qua điện thoại mà rớt nước mắt, không biết sao vậy được. Tại vì trách nhiệm bỏ đi thì không được. Ước mơ tôi bây giờ là mua được cái máy cho vợ. Và bảo hiểm của hai vợ chồng để an ủi về cái tuổi già vậy thôi. Cái bảo hiểm nó bao nhiêu chú hả? Dạ, nghe nói hai vợ chồng mua phải gần 2 triệu, 2 người đó. Dạ. Nhưng mà chú nói chú đang muốn mua cái máy cho cô nhà, là cái máy gì ạ? Cái máy mỗi lần mà mệt quá thì chụp vô, đặng bỏ thuốc vô phun. Giống như là máy xông thôi ạ. Dạ, thì cái máy xông đó là khoảng bao nhiêu tiền vậy chú? Dạ, cũng không biết nữa. Thì có người cái bên có người ta bị đó, rồi người ta cho mượn cái máy đó. Cách đây mấy bữa thôi, trước khi đợi chương trình này, đương đi làm vợ ở nhà cũng đương sốc. Thấy sụp đổ về không được. Không rồi chú đừng khóc, không sao đâu.
Như chú nói là chú làm một cái công việc với cái tấm lòng của chú, với cái tâm của chú làm việc cho mọi người để mang lại nhiều mạng sống như vậy á, thì khi mà chú có vấn đề gì chắc chắn tự nhiên ở đâu đó sẽ có người tới giúp chú à. Cái đó là cái điều mà con rất là tin luôn, và chú phải tin cái điều đó. Chú đừng có sợ, đừng có lo. Chú đã sống rất đẹp rồi, và sẽ có những người mang lại những điều tốt đẹp cho chú. Và ngày hôm nay chú đứng đây nè, chắc chắn sẽ có những điều tốt đẹp tới với chú. Trước mắt là con tặng cô chú 2 cái bảo hiểm trước nha, để cho vợ chồng chú không có phải lo đi viện phí nữa. Xin cảm ơn. Dạ. Và ngoài cái mong muốn là chú mua một cái máy xông, máy thở cho cô ra, chú còn mong muốn mua gì cho mình nữa không ạ? Bây giờ nói cái mong muốn thì mong muốn, nhưng giờ trước mắt lo cho vợ. Bây giờ hiện tại chú đi làm thì không có phương tiện đi. Vậy hiện nay chú đi làm bằng gì ạ? Dạ mượn của bạn bè, như lối sớm kế bên, người nào cho mượn được, không cho mượn thì đi xe buýt. Hồi nãy con thấy có cái xe máy trong clip á, là cái xe của ai? Cái xe đó là của quản lý ở trên chỗ chú làm đó. Tại bữa chương trình về đó thì chú mượn, chú chạy về nhà. Mượn về quay hình luôn vậy đó. Chứ thật ra chú chưa có xe. Cho nó sang, chú biết ơn chú à. Dạ. Hồi nãy thì định tặng chú 2 cái phần bảo hiểm, thì bây giờ Trâm tặng rồi thì thôi con sẽ tặng chú cái máy xông. Cảm ơn chị Thiện nha. Thiện nó gửi chú 3 triệu để có thể mua cái máy đó. Rồi giờ con góp thêm 3 triệu nữa cho chú, để có gì chú coi mình có thể mình mua được chiếc xe máy nào đó để mình làm phương tiện mình đi làm nha chú ha. Với lại nè, hồi nãy con đứng con nghe em Hiền hát nè, thì nghe thôi mình cũng có thể mình dự đoán được cái anh chàng này sẽ đi đến đâu trong ngày hôm nay đó. Thì ít nhất là mình cũng sẽ có thêm một khoản tiền nữa để mình góp vô cho cái vụ mua xe máy cho chú nha. Còn cảm ơn chú nha. Cảm ơn chú vì những nghĩa cử mà chú đã làm với cuộc đời này. Dạ cảm ơn. Dạ con mời chú về chỗ ngồi nha. Chào mọi người. Quên khoan chú. Có một thông tin này cần tiết lộ cho mọi người biết. Nãy giờ thấy chú hào sảng không? Bởi vì thực ra cũng con nhà nội. Đó. Bởi vì khi mà chú kể về câu chuyện của mình, chú kể rất là lưu loát, mạch lạc mà còn duyên dáng nữa. Kể lên giọng xuống giọng luôn đúng nha. Đúng đó. Cho nên là cũng có máu nghề đó. Dạ kính thưa ban giám khảo, không nói dấu gì, gia đình là bên về sân khấu cải lương. Cha là cố soạn giả Nguyễn Quỳnh, tác giả Tuấn Tùng, tướng cướp Bạch Hải Đường. Mẹ là nữ nghệ sĩ Hoài Dung. Dạ. Trời ơi, gương mộ quá. Dạ, nếu vậy sẵn đây chú có thể tặng cho mọi người một câu được không ạ? Dạ, xin gửi 8 câu Phụng Hoàng, tướng cướp Bạch Hải Đường. Dạ. Nhung ơi, sao em đành đoạn bỏ ra đi, khi con thu nó vừa lên hơi tôi, trong khanh vẫn còn tha thiết yêu em. Suốt một đời không gian vui, tình nghĩa vợ chồng chung chăn sẽ gối. Từng tháng từng ngày mình gian khổ có nhau, nhưng kể từ đây em sẽ ra đi, không trở lại nữa rồi. Anh thì suốt cuộc đời mang ơn, chỉ tội cho con khờ còn trong tuổi ngây thơ. Rồi ai dạy dỗ từng tiêu, ai chăm sóc dỗ về, khi theo tiếng ru của em trong giấc ngủ đêm dài. Nó sẽ khóc đòi cha hay buồn vì nhớ mẹ. Cha thì đã bị tù đày, còn mẹ thì bỏ đi xa. Thượng đế ơi, ông đành gây chi thảm trạng, để phụ lòng nhau khi chia cách gia đình.
thôi đành buông tay cho định số an bài. Hay quá. Quá hay luôn chú ơi. Dạ cảm ơn chú rất là nhiều nha. Và con chúc chú sẽ có thật nhiều sức khỏe. Và sau ngày hôm nay chú có thể sẽ thực hiện được phần nào đó ước mơ của mình. Và cả cho cô ở nhà nữa chú nha. Và với phần dự thi vừa rồi của Hiền thì các vị giám khảo đánh giá như thế nào ạ? Xin mời anh Ngọc Sơn. Rồi Hiền là đối thủ nặng ký rồi. Nếu mà đi thi gọi là đi thi ca nhạc á, âm sắc của em đẹp, hát tốt, trọn vẹn. Tất nhiên thì lúc hát chuyển tải những cái hoàn cảnh khó khăn thì ai cũng có những xúc cảm trong tim. Ngay chính Ngọc Sơn cũng vậy, rất là dễ mau nước mắt, là hát đôi khi nó bị run run. Tôi rất thông cảm, cố gắng hơn nữa trong vòng tới. Em cũng là một người gọi là hát rất là hay, rất hay đó. Dạ cảm ơn anh Sơn. Như vậy cái vấn đề của mình chỉ là hơi run xíu thôi. Vậy thì vòng sau đừng run nữa là mình chắc chắn sẽ hay hơn rất là nhiều Hiền nha. Chúng ta sẽ mời các bạn thí sinh trước quay trở lại sân khấu để cùng chờ đợi điểm số. Xin mời. Và thưa quý vị, ở vòng 1 này điểm số sẽ đến từ chiếc máy chấm điểm thông minh của chương trình. Xin mời. Điểm số vòng 1 dành cho 4 thí sinh Kim Thạch, chị Bích Lan, chú Văn Cẩn và Trọng Hiền. Bắt đầu. Vòng thi đầu tiên, điểm số dành cho Kim Thạch là 84 điểm, chị Bích Lan là 79 điểm, chú Văn Cẩn là 82 điểm và Trọng Hiền là 81 điểm. Chúc mừng Thạch nha, Thạch đang là người có điểm số cao nhất ở vòng này. Và như vậy là Thạch sẽ được quyền chọn một trong 3 người còn lại, có thể là chú Cẩn, chị Lan hoặc là em Trọng Hiền, để có thể cùng nhau hát song ca ở vòng thi thứ hai. Bây giờ em hãy nhìn ngắm đi những người bạn của mình ngày hôm nay để xem coi mình muốn hát cùng với ai. Dạ, vòng 2 thì em sẽ được lựa chọn anh Hiền ạ. Vì cùng tuổi với em. Tuổi ngang nhau, dễ hát chung với nhau đúng không? Như vậy là Thạch cùng với Hiền sẽ hát với nhau ở vòng 2 và chị Lan sẽ hát cùng với bác Cẩn nha. Hai em sẽ nhìn lên màn hình phía trước, những bài hát sẽ liên tục chạy lên, chúng ta bấm nút dừng lại bài nào thì chúng ta sẽ phải thể hiện bài đó ở vòng sau. Mời hai em đặt tay vào nút bấm. Bắt đầu. Dòng thời gian, một bài hát rất là hay. Bài hay. Mời hai em về vị trí bên đây. Tiếp theo con xin mời bác Cẩn và mời chị Lan lên đây ạ. Dạ, cả hai mình cùng đặt tay vào nút bấm nha. Bấm nút. Bài hát Tình Bơ Vơ. Dạ. Con mời bác Cẩn và chị Lan về vị trí của mình. Dạ thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã biết hai cặp sẽ thể hiện cùng với nhau ở vòng sau cũng như là những bài hát mà họ được chương trình giao phó. Vậy thì ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng 2 của Hát Mãi Ước Mơ mang tên Chinh Phục. Đón xem Bánh mì ông Màu phần 2 phát sóng vào lúc 19 giờ 55 phút từ thứ Hai đến thứ Năm hàng tuần trên HTV7. Chào đón quý vị khán giả đang đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ và đây là vòng thi thứ hai, vòng chinh phục. Các vị giám khảo bây giờ muốn nghe cặp nào trước? Anh Sơn muốn nghe cặp nào trước? Thực sự đấy, ai cũng hay hết á, nhưng mà anh đang chờ đợi từ sự tỏa sáng của bố Cảnh, anh rất là ngưỡng mộ bố. Dạ. Em thì đang đợi cái bài Dòng Thời Gian, tại vì em thích cái bài đó. Vậy hả? Em đang đợi phải không? Dạ. Và anh sẽ để cho em tiếp tục đợi. Trời. Anh Sơn ở đây là người lớn nhất. Anh mà muốn được nghe bố Cẩn trước thì mình sẽ đáp ứng cái nhu cầu của anh. Và bác Văn Cẩn cùng với chị Bích Lan sẽ đến với chúng ta với ca khúc Tình Bơ Vơ. Rồi. Vào liền thấy không? Nhập bài liền. Quăng tay.
đi vào quên lãng. Trời vào thu Việt Nam buồn lắm em ơi, mây tím đang dâng cao vời mà tình thương chưa lên ngôi. Ngày tình yêu em đâu, hành tình ta gian dối để bước phong trần tháp. Em khóc cho đời Việt xưa, về làm chi rồi anh lặng lẽ ra đi, gom góp yêu thương quê nhà, dâng hết cho người tình xa. Anh đâu ngờ có ngày đàn đứt dây tơ, một phút tim anh hững hờ, trọn kiếp anh vương sầu nhớ. Lối đi anh, cả đời mình đã đi tìm, cả đời mình xây ước mơ cho ngày mộng đẹp lên thơ. Cuối cùng là tình bơ vơ, cho anh xin một đêm chăn trôi, tìm đông cho tàn năm xưa, dâng hết cho lần yêu cuối. Rồi từng đêm nhịp bước cô đơn, em khóc cho duyên hương hờ. Anh chết trong mộng ngày thơ. Anh đâu ngờ có ngày đàn đứt dây tơ, một phút tim anh hững hờ, trọn kiếp anh vương sầu nhớ. Lối đi anh, cả đời mình đã đi tìm, cả đời mình xây ước mơ cho ngày mộng đẹp lên thơ. Cuối cùng là tình bơ vơ, cho anh xin một đêm chăn trôi, tìm đông cho tàn năm xưa, dâng hết cho lần yêu cuối. Rồi từng đêm nhìn bước cô đơn, em khóc cho duyên hương hờ. Anh chết trong mộng ngày thơ. Rồi từng đêm nhịp bước cô đơn, em khóc cho duyên hương hờ. Anh chết trong mộng ngày thơ. Vừa rồi là ca khúc Tình Bơ Vơ. Các vị giám khảo cảm thấy thế nào? Mời Võ Hà Trâm. Dễ thương quá anh ơi, thiệt. Thứ nhất là con thấy là bác Cẩn rất là chuyên nghiệp luôn, mà nhập tâm rất là vô nhạc phát là diễn liền. Đang nắm tay chị Lan vậy mà nhạc phát là phật, rồi mỗi người đi một nơi. Tình bơ vơ, nó quá bơ vơ luôn. Mà con không ngờ mà bác lớn tuổi mà bác vẫn còn cái hơi rất là tốt để bác hát mà nó không có bị hụt cái nốt nào luôn nha. Hát đúng tông, đúng trường độ, cao độ, rất là hay và còn diễn cảm nữa. Còn chị Lan là cái giọng của chị rất là hay luôn á. Cái giọng của chị cực kỳ tình cảm luôn. Chỉ có điều là chị đi chậm hơn nhịp tí xíu thôi. Nhịp đi trước, mình đi sau. Nhưng mà nói chung là hai người vẫn dắt nhau về được tới nhà. Vẫn hát trọn vẹn cái bài rất là dễ thương. Và con rất là cảm ơn bác Cẩn và cảm ơn chị Lan với tiết mục này. Dạ, cảm ơn Võ Hà Trâm. Và với anh Ngọc Sơn thì thế nào ạ?
Con nhìn chú con gọi là bố Cảnh là cũng đúng rồi. Trong trái tim con thương lắm, con kính trọng mà con xem như là bố của con. Hôm nay khi là bố Cận hát cái vòng này tỏa sáng lên ha. Đúng là một phong thái của một nghệ sĩ rất là tuyệt vời. Con chúc mừng bố trước. Đó. Còn Lan thì thực sự giọng hát của Lan thực sự mà nói nếu có được đào tạo là rất là tốt. Có âm sắc đẹp, giọng hát có chất giọng chứ phải không? Có chất giọng hay đó nha. Lan hơi run, hôm nay có nhiều cảm xúc cho nên cũng chệch choạc một chút xíu về nhịp, nhưng không sao, rất là hay. Chúc mừng Lan nhé. Cảm ơn các vị giám khảo và chúc mừng cho bác Cận và chị Lan đã hoàn thành phần thi của mình. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với hai chàng trai Kim Thạch và Trọng Hiền với ca khúc Dòng Thời Gian. Nghe bao năm đã nhạt nhòa những dấu yêu xưa, nhạt nhòa những giấc mơ em, nhạt nhòa những phút bên nhau. Nghe bao năm đường đời cho tôi biết bao đắng cay và cho tôi bao nhớ thương. Thời gian yên vui khi bé thơ bên nhau. Buồn vui hôm qua như xé tim tôi, khiến tôi mơ và làm tôi khóc với những nỗi đau của riêng tôi. Tháng ngày đi qua sẽ còn lại gì trong tôi dấu yêu xưa người ơi. Về nơi đâu những mộng mơ, về nơi đâu hỡi những niềm vui. Còn lại mình tôi đang đứng giữa trời, hay là tôi đã về đâu? Về nơi đâu cánh diều kia, về nơi đâu hỡi tuổi thần tiên. Còn lại mình tôi đang đứng giữa trời, hay là tôi đã về đâu? Tôi về đâu? Nghe bao năm đường đời cho tôi biết bao đắng cay và cho tôi bao nhớ thương. Thời gian yên vui khi bé thơ bên nhau. Buồn vui hôm qua như xóa tim tôi khi tôi mơ, và làm tôi khóc với những nỗi đau của riêng tôi. Tháng ngày đi qua sẽ còn lại gì trong tôi dấu yêu xưa người ơi. Về nơi đâu những mộng mơ, về nơi đâu hỡi tuổi thần tiên. Còn lại mình tôi đang đứng giữa trời, hay là tôi đã về đâu? Về nơi đâu cánh diều kia, về nơi đâu hỡi tuổi thần tiên. Còn lại mình tôi đang đứng giữa trời, hay là tôi đã về đâu? Dòng thời gian trôi qua có xóa hết bao niềm đau. Mỗi cô đơn dâng lên khóe mắt khiến cho lệ tuôn. Ngày tháng cứ thế trôi qua, hạnh phúc cứ thế trôi đi, giờ tìm đâu thấy. Về nơi đâu những mộng mơ, về nơi đâu hỡi những niềm vui. Còn lại mình tôi đang đứng giữa trời, hay là tôi đã về đâu? Về nơi đâu cánh diều kia, về nơi đâu hỡi tuổi thần tiên. Còn lại mình tôi đang đứng giữa trời, hay là tôi đã
về nơi đâu. Thưa quý vị, một màn song kiếm hợp bích, một màn khoe giọng quá tuyệt vời của hai chàng trai. Xin mời ý kiến từ các vị giám khảo, mời Võ Hà Trâm. Đúng là một màn song kiếm hợp bích nghe rất là đã tai. Trâm đang thưởng thức một màn song ca mà Trâm nghĩ là giống như là hai ca sĩ chuyên nghiệp hát vậy đó. Rất là thích cái cách xử lý của Thạch. Cái giọng hát của Thạch nó thiên về cái giọng nam cao mà có cái độ mái ở trên luôn. Về nơi đâu hỡi tuổi thần tiên, còn lại mình tôi đang đứng giữa trời, hay là tôi đã về đâu? Về nơi đâu cánh diều kia, về nơi đâu hỡi tuổi thần tiên. Với những cái bài này là cái bài lợi thế của Thạch hơn, và cái sự thở của bạn trong từng câu hát á, nó là một cái điều lạ, một cái cách xử lý rất là lạ, nghe nó tình cảm dạt dào, và khi mà bạn dồn nhịp á, nghe nó cũng rất là đã. Mà chỉ có cái vấn đề là khi mà mình hát song ca và những cái đoạn phiêu thì mình phải kiểm soát cái âm lượng của mình để làm sao mà nó không bị over quá, nó sẽ bị ảnh hưởng tới bạn còn lại. Nhưng mà nói chung đây là một tiết mục rất là hay ha. Còn đối với Hiền thì Hiền sở hữu một cái chất giọng nam rất là cao và bén và rất là ổn định. Có nghĩa là Hiền hát cao mà thấy nó như chơi vậy đó, hát rất là khỏe luôn, và những cái đoạn bè của bạn cũng rất là chắc. Còn lại mình tôi đang đứng giữa trời, hay là tôi đã về đâu? Về nơi đâu cánh diều kia, về nơi đâu hỡi tuổi thần tiên. Đối với Hiền thì cái sự linh hoạt trong cái giọng hát á, thì nó không như của bạn Thạch, nhưng mà ở Hiền lại có một cái trụ, giống như là giọng của bạn là giọng trụ, còn giọng của Thạch sẽ từ cái trụ đó mà giọng Thạch bay lên trên. Cả hai bạn đều là những cái sự hỗ trợ tương trợ lẫn nhau cho cái tiết mục này, và rất là chúc mừng hai bạn. Cảm ơn Võ Hà Trâm. Xin mời ý kiến từ giám khảo Chí Thiện. Với cái bài hát này thì thật sự giống như Trâm nói, đây là một bài biểu diễn. Hai bạn hát rất là tốt, và Thiện đối với Thạch á, thì ở cái bài đầu tiên á, thì Thiện thấy các bạn có một cái chất giọng gọi là sao ta, nó ấm và nó chắc. Nhưng mà ở qua cái bài Dòng Thời Gian này á, Thiện thích ở những cái đoạn đầu của bạn á, thì bạn có bỏ hơi vô một xí thì nó sẽ làm cho cái bài nó mềm hơn và nó dễ nghe hơn. Tại vì khi mà bạn hát ở cái bài đầu tiên á, thì khi mà bạn hát chắc như vậy á, thì mình nghe nhiều á, thì mọi người sẽ cảm thấy hơi là khó chịu một tí. Nhưng mà khi bạn đặt tình cảm vô cái bài Dòng Thời Gian này thì Thiện cảm thấy vừa đẹp luôn. Và còn với bạn Hiền á, bạn Hiền thì với cái chất giọng của bạn thì nó rất là bén và nó rất là chắc. Và Thiện cũng muốn bạn phải bỏ giống như là Thạch á, bỏ thêm một tí hơi vô để khi mà mình lên nốt cao á, thì mình cái khán giả mình nghe sẽ không bị chói và không bị khó chịu. Thì Thiện chỉ góp ý một nhỏ xíu như vậy thôi, chứ một bài đây là một bài trình diễn thì cảm thấy tốt hơn cái vòng 1 rất là nhiều. Cảm ơn các vị giám khảo. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp lại chú Văn Cẩn cùng với chị Bích Lan. Xin mời ạ. Và bây giờ sẽ là điểm số từ các vị giám khảo. Xin mời các vị. Cảm ơn các vị giám khảo. Các vị đã có điểm số cho 4 thí sinh. Và bây giờ chúng ta hướng mắt nhìn lên màn hình để xem điểm số của ban giám khảo như thế nào nha. Xin mời. Điểm số từ giám khảo Ngọc Sơn. Tiếp theo, điểm số từ giám khảo Võ Hạ Trâm. Cuối cùng, giám khảo Chí Thiện. Tổng điểm số của các thí sinh như sau: Kim Thạch 60 điểm, chị Bích Lan 57 điểm, chú Văn Cẩn 58 điểm và Trọng Hiền 60 điểm. Chúc mừng Kim Thạch và Trọng Hiền, các bạn là những thí sinh có điểm số cao nhất sẽ bước tiếp vào vòng trong. Còn với chú Cẩn và chị Lan, chúng ta sẽ dừng bước tại đây và chúng ta sẽ nhận được một phần thưởng của giải khuyến khích trị giá là 8 triệu đồng. Xin mời giám khảo Chí Thiện và Võ Hà Trâm sẽ trao hai giải thưởng này cho chú Cẩn và chị Lan.
Dạ, cảm ơn chú Cận và cảm ơn chị Lan đã đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Và với số tiền này thì sẽ được chuyển đến những hoàn cảnh, những gia đình mà cả hai mong muốn gửi đến để chia sẻ những khó khăn. Cảm ơn giám khảo Võ Hà Trâm và Chí Thiện. Và thưa quý vị, như vậy là chúng ta sẽ cùng với hai chàng trai Kim Thạch và Trọng Hiền bước vào vòng cuối cùng của Hát Mãi Ước Mơ, vòng thi mang tên Tỏa Sáng. Một buổi chiều êm đêm qua, lòng bỗng nhớ về một nơi xa. Hà Nội bình yên quá, nơi có những bạn tình ca. Một Sài Gòn đôi lúc có nắng có mưa bất chợt. Ôi sao thấy nhớ Việt Nam quá. Giờ này tôi đang đứng ở một nơi xa, nhưng trái tim thì vẫn in hình bóng quê nhà. Giờ này mùa xuân tới chắc phố phường thật đông vui. Một tình người ấm áp chỉ có Việt Nam thôi. Gửi chút thương thương nhớ nhớ, gửi một chút buồn thật vu vơ. Gửi về nơi xa ấy có một người đang đứng chờ. Gửi theo làn gió mới đến cánh đồng vàng xinh tươi. Nụ cười xinh trong nắng mới, người con gái Việt Nam mới là người tôi yêu đó. Người luôn vẫn chờ một tình yêu đẹp lắm, có thể viết như một bài thơ. Người Việt Nam là thế, đơn giản lắm nhưng đậm chất tình người. Tôi tự hào lắm khi nói tôi là người Việt Nam. Một buổi chiều êm đêm qua, lòng bỗng nhớ về một nơi xa. Hà Nội bình yên quá, nơi có những bạn tình ca. Một Sài Gòn đôi lúc có nắng có mưa bất chợt. Ôi sao thấy nhớ Việt Nam quá. Giờ này tôi đang đứng ở một nơi xa, nhưng trái tim thì vẫn in hình bóng quê nhà. Giờ này mùa xuân tới chắc phố phường thật đông vui. Một tình người ấm áp chỉ có Việt Nam tôi. Gửi chút thương thương nhớ nhớ, gửi một chút buồn thật vu vơ. Gửi về nơi xa ấy có một người đang đứng chờ. Gửi theo làn gió mới đến cánh đồng vàng xinh tươi. Nụ cười xinh trong nắng mới, người con gái Việt Nam ơi là người tôi yêu đó. Người luôn vẫn chờ một tình yêu đẹp lắm, có thể viết như một bài thơ. Người Việt Nam là thế, đơn giản lắm nhưng đậm chất tình người. Tôi tự hào lắm khi nói tôi là người Việt Nam. Gửi chút thương thương nhớ nhớ, gửi một chút buồn thật vu vơ. Gửi về nơi xa ấy có một người đang đứng chờ. Gửi theo làn gió mới đến cánh đồng vàng xinh tươi. Nụ cười xinh trong nắng mới, người con gái Việt Nam ơi là người tôi yêu đó. Người luôn vẫn chờ một tình yêu đẹp lắm, có thể viết như một bài thơ. Người Việt Nam là thế, đơn giản lắm nhưng đậm chất tình người. Tôi tự hào lắm khi nói tôi là người Việt Nam. Come on! Tôi thích nói dóc cho bao người cười và ăn những món ăn mà tôi thích ghê. Tôi thích tắm nắng Nha Trang Vũng Tàu và ngồi nhìn ngắm mây bay.
Tôi thích xuống phố rong chơi bạn bè, ngồi đàn hát vang cười khúc khích, yeah. Tôi thích hát mãi cho cô bạn này, vì cô ngồi nghe tôi hát mê say. Cuộc đời bao năm đâu mà không hát, tình yêu cho ta niềm tin vào cuộc sống. Ta quên sầu đi, đừng lo cho già đi, nào ca lên bạn ơi cùng tôi. Tôi thích nắng nắng mưa mưa hai mùa, sợ gì rét run mùa đông giá băng. Tôi thích tiếng nói quê hương dịu dàng, tự hào từ trái tim tôi. Tôi thích khúc hát giúp con ngày nào, ngày còn ấu thơ mẹ hay hát. Tôi thích hát mãi cho anh bạn hiền, vì anh thường khen tôi hát hay ghê. Cuộc đời bao năm đâu mà không hát, tình yêu cho ta niềm tin vào cuộc sống. Ta quên sầu đi, đừng lo cho già đi, nào ca lên bạn ơi cùng tôi. Tôi thích nắng nắng mưa mưa hai mùa, sợ gì rét run mùa đông giá băng. Tôi thích tiếng nói quê hương dịu dàng, tự hào từ trái tim tôi. Tôi thích khúc hát giúp con ngày nào, ngày còn ấu thơ mẹ hay hát. Tôi thích hát mãi cho anh bạn hiền, vì anh thường khen tôi hát hay ghê. Cuộc đời bao năm đâu mà không hát, tình yêu cho ta niềm tin vào cuộc sống. Ta quên sầu đi, đừng lo cho già đi, nào ca lên bạn ơi cùng tôi. Xin cảm ơn và chúc mừng Kim Thạch với ca khúc vừa rồi. Và chúng ta gặp lại Trọng Hiền. Bây giờ mời hai em đứng cùng vào đây để chúng ta nghe nhận xét từ ban giám khảo nha. Xin mời Chí Thiện nào. Và ở cái vòng này thì hai bạn chọn cùng một thể loại nhạc sôi động thì dễ chấm điểm. sợ là hai bạn, một bạn hát ballad, bạn hát sôi động thì khó. Thì với mà hai bạn vậy thì Thiện thấy được rõ ràng hơn. Với Hiền thì với cái hát bạn sôi động thì bạn vẫn chưa chắc được cái nhịp lắm. Khi mà bạn hát vẫn vài cái nốt nó bị chệch ra. Còn bạn Thạch thì bạn cho Thiện một cái cảm giác là cái nhịp nào của bạn là bụp nhịp đó, làm cho cái bài của mình nó xôm lên. Và Thiện rất thích những cái nốt gió của bạn, nó nghe rất là hợp lý và cái kết bài nghe nó cũng rất là hay. Và Hiền cũng không phải là chỉ là do ngày hôm nay là đối thủ của mình nhỉnh hơn mình một tí thôi, chứ Hiền hát cũng rất là tốt. Cảm ơn hai bạn rất nhiều. Cảm ơn Chí Thiện nha. Và mời ý kiến từ Võ Hà Trâm. Đây là hai phong cách, tuy là hát cùng nhạc tiết tấu nhanh nhưng mà hai phong cách khác nhau rõ rệt. Một bên Hiền là phong cách thầy giáo đúng không? Đúng, quá giống đúng, luôn. đúng. Một bên là phong cách học sinh học sinh sinh viên. Thì đối với Hiền á, Hiền chắc là cá tính của Hiền cũng rất là hiền như cái tên của Hiền á, cho nên là hát nhạc giật á nó không có được vui như người ta, nó vẫn cứ hiền vậy đó. Phong cách của bạn cũng rất là hiền hòa, lúc nào cũng đơn giản vậy đó. Với cá tính của mình, với cái cách hát của mình thì mình nên chọn những bài chậm thì nó sẽ dễ cho Hiền hơn và nó không có đưa ra những cái khuyết điểm của mình. Đối với giọng của Hiền á là một chất giọng rất là tốt, mà có điều là về cái cao độ của mình á mình phải chuẩn tí xíu nữa ha Hiền ha. Cái đó là góp ý của chị Trâm thôi. Còn đối với Thạch á thì bạn rất là nghệ sĩ, bạn cực kỳ nghệ sĩ. Bạn ra sân khấu là bạn không cần quan tâm tới ai, bạn hát thôi. Và Trâm rất là thích phần hát của Thạch, hát rất là chắc nhịp, hát rất là máu lửa và hát rất là truyền được cái năng lượng cho người ta. Nhưng mà mốt nhớ nhúng đúng nhịp nha. Nhúng hơi bị trật nhịp nha, mà sao hát đúng nhịp. Hát đúng nhịp mà nhúng thì chật. Hay đó, không ai làm được với bạn đâu nha. Nói chung là hai bạn làm rất là tốt phần trình diễn của mình. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo nha. Và ở vòng thi này thì điểm của giám khảo quy định 60% và 40% còn lại sẽ đến từ chiếc máy chấm điểm của chúng ta. Vậy thì bây giờ mời các vị giám khảo bắt đầu làm phần việc của mình.
Như vậy là các vị giám khảo đã có điểm số của mình. Chúng ta hãy cùng xem là bao nhiêu nha. Xin mời. Đầu tiên sẽ là điểm số từ giám khảo Ngọc Sơn. Tiếp theo, giám khảo Võ Hạ Trâm. Cuối cùng, điểm số của giám khảo Chí Thiện. Đó là điểm số từ 3 vị giám khảo. Hiện nay thì Thạch đang có 60 điểm và Trọng Hiền đang có 58 điểm. Và bây giờ chúng ta sẽ biết 40% điểm số còn lại từ chiếc máy chấm điểm thông minh. Bắt đầu. Còn 5 giây cuối cùng. Và điểm số cuối cùng, Kim Thạch 99 điểm và Trọng Hiền 96 điểm. Chúc mừng Kim Thạch, em là người giành giải nhất của ngày hôm nay với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Và xin mời giám khảo Ngọc Sơn cũng như là Chí Thiện cùng với Võ Hạ Trâm sẽ lên sân khấu trao 2 bảng tiền thưởng cho các bạn. Giải nhất trị giá 20 triệu đồng dành cho Kim Thạch và giải nhì là 14 triệu đồng với phần thể hiện của Trọng Hiền. Và tất cả những số tiền này sẽ được các bạn gửi đến cho hai hoàn cảnh, hai gia đình mà các bạn đã kể cho chúng tôi nghe ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ và cảm ơn các vị giám khảo cũng như là cảm ơn các vị quý vị khán giả đã đồng hành cùng với chúng tôi trong suốt thời gian vừa qua với Hát Mãi Ước Mơ. Đến đây thì chương trình cũng xin được phép kết thúc. Chương trình do Đài Truyền Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện và phát sóng hàng tuần vào lúc 19 giờ 30 phút thứ 6 trên kênh HTV7. Hẹn gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Hát Mãi Ước Mơ ở tuần sau. Hát lên những giấc mơ xanh trong đêm mộng lạnh vẫn hay về qua. Hát lên tiếng hát yêu thương cho đôi chân bình yên cất bước. Hát lên hát mãi ước mơ trong ta từng giờ cháy lên niềm tin. Hát lên câu chuyện tình